Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên, kiệt tác tâm linh giữa lòng Tây Thiên. Tây Thiên, vùng đất linh thiêng nổi tiếng với những ngôi chùa cổ kính, là nơi tọa lạc của Đại bảo tháp Mandala, một kiệt tác kiến trúc Phật giáo Kim Cương Thừa. Ngôi tháp không chỉ là một công trình kiến trúc đồ sộ mà còn là một biểu tượng tâm linh sâu sắc, là điểm đến thu hút đông đảo du khách và Phật tử thập phương. Với kiến trúc độc đáo, Đại bảo tháp Mandala nổi bật giữa khung cảnh thiên nhiên hữu tình của Tây Thiên. Ngôi tháp được xây dựng theo phong cách Kim Cương Thừa, mang đậm nét đặc trưng của Phật giáo Tây Tạng. Mỗi chi tiết trên ngôi tháp đều mang một ý nghĩa sâu sắc, từ hình tượng hoa sen biểu tượng cho sự thanh tịnh, đến vòng tròn mandala tượng trưng cho vũ trụ. Mái tháp vươn cao như một ngọn hải đăng, soi sáng tâm hồn những người đến tham quan. Đại bảo tháp Mandala không chỉ là một công trình kiến trúc mà còn là một trung tâm tu tập Phật giáo. Nơi đây, các Phật tử có thể tìm đến để tu tập, thiền định và tìm kiếm sự giác ngộ. Không gian yên tĩnh, cùng với kiến trúc độc đáo của ngôi tháp đã tạo nên một không gian tâm linh lý tưởng. Tiếng chuông ngân vang trong gió, hòa quyện với tiếng chim hót, tạo nên một bản hòa ca thanh bình, giúp du khách thư giãn và tìm lại sự cân bằng trong tâm hồn. Vị trí của Đại bảo tháp Mandala trên một ngọn đồi cao cũng góp phần tạo nên vẻ đẹp hùng vĩ cho ngôi tháp. Từ đây, du khách có thể phóng tầm mắt ra xa, ngắm nhìn toàn cảnh Tây Thiên. Cảnh sắc thiên nhiên hữu tình cùng với kiến trúc độc đáo của ngôi tháp đã tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp, khiến du khách không khỏi trầm trồ. Đại bảo tháp Mandala không chỉ là một biểu tượng tâm linh mà còn là một điểm đến du lịch hấp dẫn. Du khách đến đây không chỉ được chiêm ngưỡng kiến trúc độc đáo mà còn có cơ hội tìm hiểu về văn hóa Phật giáo, tham gia các hoạt động văn hóa, lễ hội. Việc tổ chức các khóa tu ngắn ngày, các buổi tọa đàm về Phật Pháp đã thu hút đông đảo những người quan tâm đến văn hóa tâm linh. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một minh chứng cho sự kết hợp hài hòa giữa truyền thống và hiện đại, giữa kiến trúc và tâm linh. Ngôi tháp không chỉ là một di sản văn hóa quý báu mà còn là một nguồn cảm hứng vô tận cho những ai yêu thích văn hóa Phật giáo và khám phá những giá trị tinh thần sâu sắc. Kiến trúc độc đáo và ý nghĩa tâm linh. Kiến trúc Kim Cương Thừa, ngôi tháp được thiết kế theo kiến trúc Kim Cương Thừa, một truyền thống Phật giáo nổi tiếng với những mandala tinh xảo. Mỗi chi tiết trên ngôi tháp đều mang một ý nghĩa sâu sắc, thể hiện sự hòa hợp giữa con người và vũ trụ. Mandala là một hình vẽ thiêng liêng trong Phật giáo, tượng trưng cho vũ trụ và tâm thức con người. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên được xây dựng dựa trên nguyên lý này, tạo ra một không gian thiền định lý tưởng. Các yếu tố cấu thành, ngôi tháp bao gồm nhiều phần như chân tháp, thân tháp, mái tháp, các họa tiết trang trí. Mỗi phần đều có ý nghĩa riêng và cùng nhau tạo nên một tổng thể hài hòa, cân đối. Các sự kiện văn hóa và lễ hội. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên thường xuyên tổ chức các hoạt động văn hóa, lễ hội Phật giáo như lễ hội Vơ Sắc, đây là lễ hội lớn nhất trong năm của Phật giáo, thường được tổ chức rất long trọng tại Đại bảo tháp. Các khóa tu ngắn hạn, ngôi tháp tổ chức các khóa tu ngắn hạn về thiền định, kinh tụng, giúp cho Phật tử có cơ hội tìm hiểu sâu hơn về Phật Pháp. Các buổi thuyết Pháp, các vị sư trụ trì thường xuyên tổ chức các buổi thuyết Pháp, chia sẻ kinh nghiệm tu tập và giải đáp thắc mắc cho Phật tử. Lịch sử hình thành Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một công trình kiến trúc Phật giáo độc đáo, mang đậm dấu ấn của truyền thống Kim Cương Thừa. Ngôi tháp không chỉ là một biểu tượng tâm linh mà còn là một kiệt tác kiến trúc, thu hút đông đảo du khách và Phật tử đến tham quan. Để hiểu rõ hơn về sự ra đời và ý nghĩa của ngôi tháp, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về lịch sử hình thành của nó. Quá trình hình thành và phát triển. Ý tưởng khởi nguồn, việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một ý tưởng lớn được ấp ủ từ lâu, với mong muốn tạo ra một trung tâm Phật giáo, một nơi để mọi người tìm đến tu tập và tìm kiếm sự bình an. Sự tham gia của Đức Pháp Vương Gyan Wang Rupa. Đức Pháp Vương Gyan Wang Rupa, một trong những vị lãnh đạo tinh thần nổi tiếng của Phật giáo Tây Tạng, đã đóng vai trò quan trọng trong việc thiết kế và xây dựng ngôi tháp. Ngài đã lựa chọn địa điểm, giám sát quá trình xây dựng và truyền đạt những kiến thức sâu sắc về Phật giáo Kim Cương Thừa cho các kiến trúc sư và nghệ nhân. Quá trình xây dựng, việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một quá trình công phu và tỉ mỉ. Các kiến trúc sư và nghệ nhân đã dành nhiều tâm huyết để tạo ra một công trình kiến trúc độc đáo, mang đậm dấu ấn của truyền thống Phật giáo. Khánh thành và đón nhận, sau một thời gian dài xây dựng, Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên đã được khánh thành và nhanh chóng trở thành một điểm đến tâm linh thu hút đông đảo du khách. Ý nghĩa của việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên. Tỏa sáng tinh thần Phật giáo, ngôi tháp là biểu tượng của sự giác ngộ, là nơi để mọi người tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn. Kết nối cộng đồng Phật tử, Đại bảo tháp Mandala là nơi để các Phật tử tụ họp, tu tập và chia sẻ kinh nghiệm. Phát triển du lịch tâm linh, ngôi tháp góp phần thúc đẩy du lịch tâm linh, giúp du khách hiểu rõ hơn về Phật giáo và văn hóa Việt Nam. Bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa, việc xây dựng Đại bảo tháp Mandala là một đóng góp quan trọng vào việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Ý nghĩa của từng chi tiết kiến trúc. Mandala, biểu tượng của vũ trụ và tâm thức con người, mang ý nghĩa về sự hoàn hảo và cân bằng. Chân tháp, tượng trưng cho sự vững chắc và bền vững. Thân tháp, biểu thị cho sự phát triển và tiến hóa của con người. Mái tháp, tượng trưng cho trí tuệ và giác ngộ. Đại bảo tháp Mandala Tây Thiên là một kiệt tác kiến trúc và tâm linh, là điểm đến không thể bỏ qua khi du lịch Vĩnh Phúc. Ngôi tháp không chỉ là một công trình kiến trúc độc đáo mà còn là một biểu tượng văn hóa, một nơi để con người tìm kiếm sự bình yên và giác ngộ. Việc bảo tồn và phát huy giá trị của Đại bảo tháp Mandala là trách nhiệm của mỗi người dân nhằm gìn giữ một di sản văn hóa quý báu cho thế hệ mai sau.